có một sự thật rất đáng suy ngẫm. Chúng ta thường rất lịch sự, kiên nhẫn với người ngoài xã hội, nhưng lại sẵn sàng buông ra những lời cay độc nhất với những người thân yêu nhất, đặc biệt là với con cái của mình. Đã bao giờ bạn vì một phút nóng giận khi thấy con làm dở chiếc cốc, bị điểm kém hay không nghe lời mà lập tức quát lên: "Sao mày ngu dốt thế? Nuôi mày chỉ tốn cơm tốn gạo, nhìn con nhà người ta kìa." Bạn nghĩ rằng đó chỉ là những lời mắng mỏ lúc tức giận, mắng vì muốn con tốt lên, mắng xong rồi thôi. Nhưng bạn không biết rằng phía sau cái cúi đầu lầm lũi hay những giọt nước mắt ấm ức của đứa trẻ là một tâm hồn đang rỉ máu và dần bị băm vằm bởi chính bạo lực ngôn từ của cha mẹ. Nhiều bậc cha mẹ biện minh rằng: "Lời nói gió bay, tôi nói xong tôi quên ngay, có đánh đập gì đâu mà tổn thương." Đây là một sự vô minh vô cùng lớn. Đòn roi ngoài da thịt có thể lành sau vài ngày, nhưng vết thương do ngôn từ gây ra sẽ găm sâu vào tiềm thức, định hình nên một phiên bản tự ti, nhút nhát hoặc cộc cằn, bạo lực của đứa trẻ khi lớn lên. Ngôi nhà, nơi đáng lẽ phải là bến đỗ an toàn nhất, lại biến thành nơi gieo rắc sự sợ hãi. Bạn đang dùng những lời nói nhân danh tình thương để đẩy con mình ra xa, biến mối tương giao cốt nhục thành một chuỗi ngày dằn vặt, đề phòng lẫn nhau. Để hiểu sâu sắc về sức mạnh hủy diệt của lời nói, chúng ta hãy cùng lắng nghe một câu chuyện ẩn dụ kinh điển được lưu truyền rộng rãi trong dân gian và thấm đẫm triết lý Phật giáo. Chuyện kể về một cậu bé có tính tình rất cộc cằn, hễ gặp chuyện không vừa ý là lại nổi giận và buông lời chửi bới mọi người. Một ngày nọ, người cha đưa cho cậu một túi đinh và bảo: "Mỗi khi con mất bình tĩnh và buông lời tức giận với ai đó, hãy đóng một chiếc đinh vào hàng rào gỗ sau nhà." Ngày đầu tiên, cậu bé đã đóng tới 37 chiếc đinh. Những ngày sau đó, để đỡ phải ra sau nhà đóng đinh, cậu học cách kiềm chế cơn giận. Số lượng đinh đóng vào hàng rào giảm dần theo thời gian, cho đến một ngày, cậu bé không còn nổi giận một lần nào nữa. Cậu tự hào khoe với cha. Người cha mỉm cười và bảo: "Tốt lắm, bây giờ mỗi ngày trôi qua mà con không nổi giận, hãy nhổ một chiếc đinh ra." Nhiều tuần lễ trôi qua, cuối cùng cậu bé đã nhổ được chiếc đinh cuối cùng. Người cha dắt tay cậu ra bờ rào, trầm ngâm nói: "Con đã làm rất tốt, nhưng con hãy nhìn những chiếc lỗ chi chít trên hàng rào gỗ này xem. Hàng rào sẽ không bao giờ trở lại lành lặn như xưa được nữa." Khi con buông lời cay độc với người khác lúc giận dữ, lời nói đó giống như một chiếc đinh găm vào tim họ. Dù sau đó con có nói lời xin lỗi, có nhổ chiếc đinh ra, thì vết sẹo ấy vẫn mãi mãi nằm lại đó. Đối với con cái cũng vậy, mỗi lời nhục mạ của cha mẹ chính là một chiếc đinh đóng thẳng vào tâm thức của con. Bạn có thể nuôi con ăn học đầy đủ, nhưng nếu bạn liên tục đóng đinh vào lòng con, thì tâm hồn đứa trẻ khi lớn lên sẽ chỉ là một bờ rào nát vụn, đầy rẫy những tổn thương và sẹo rạn. Trong giáo lý nhà Phật, khẩu nghiệp từ lời nói chiếm tới 4 trong số 10 ác nghiệp lớn nhất của con người. Kinh Thập Thiện Nghiệp Đạo dạy rằng ác khẩu, lời nói hung ác, thô lỗ có thể thiêu rụi toàn bộ phước báu của một đời người. Nhiều cha mẹ nghĩ rằng mình sinh con ra, mình có quyền năng, có quyền dạy dỗ, nên mắng chửi con là chuyện bình thường, vũ trụ sẽ không tính tội. Đây là một sai lầm nguy hiểm. Luật nhân quả vận hành bình đẳng với mọi chúng sinh, không phân biệt mối quan hệ. Khi bạn dùng lời nói thô bạo để lăng mạ con mình, động cơ bên trong bạn lúc đó là gì? Không phải là tình thương, mà đó là tâm sân.
Sự giận dữ vì con không làm theo ý mình là tâm mạn, sự kiêu ngạo, nghĩ mình là bề trên nên có quyền chà đạp lên lòng tự trọng của kẻ yếu hơn. Đứa con lúc nhỏ không thể kháng cự, không thể cãi lại cha mẹ, nó chỉ biết ấm ức chịu đựng. Sự uất ức đó tích tụ lâu ngày trong ngôi nhà sẽ tạo ra một luồng năng lượng đen tối, nhà Phật gọi là oán nghiệp gia đình. Kinh Pháp Cú có câu: người ác mắng người thiện không nhận, người ác tự mang họa. Giống như người ngửa mặt lên trời phun nước bọt không tới trời mà rơi lại vào mặt mình. Khi cha mẹ buông lời ác khẩu, phước báu của gia đình sẽ bị suy giảm nghiêm trọng. Công danh, tài lộc của cha mẹ dễ bị sa sút, ngôi nhà mất đi sự linh thiêng và che chở của các bậc chư thiên. Đau lòng hơn, bạn đang gieo một cái nhân xấu vào tâm thức của con, để rồi sau này đứa trẻ đó lớn lên cũng sẽ dùng chính sự cọc cằn, thô bạo đó để đối xử lại với xã hội, với bạn lúc già yếu và với con cái của nó. Đó chính là sự luân hồi của ác nghiệp từ thế hệ này sang thế hệ khác. Để dừng việc đóng những chiếc đinh tổn thương vào lòng con, các bậc làm cha, làm mẹ cần thực hành sự tu tập ngay trong chính cuộc sống gia đình hàng ngày, thông qua phương pháp nuôi con chánh niệm. Bước 1. Thực hành quy tắc dừng lại 3 giây. Khi thấy con làm sai, cơn giận lập tức trỗi dậy như một ngọn lửa, ngực bạn thắt lại, đầu ngón tay run lên. Ngay khoảnh khắc đó, hãy thực hành hạnh nhẫn nhục. Tuyệt đối không mở miệng nói bất kỳ câu nào. Hãy hít một hơi thật sâu, quay lưng đi chỗ khác hoặc đếm từ 1 đến 10. Sự im lặng trong 3 giây đó chính là khoảng trống quý giá giúp bạn tách mình ra khỏi cơn giận, không để bản năng thô bạo làm chủ lời nói. Bước 2. Phân biệt giữa hành vi và con người. Đức Phật dạy chúng ta nhìn vạn vật bằng trí tuệ. Khi con làm sai, cái sai đó chỉ là một hành vi nhất thời, chứ bản chất đứa trẻ không phải là đứa dốt nát hay hư hỏng. Thay vì dán nhãn con bằng những từ ngữ xúc phạm như mày là đồ lười biếng, hãy chỉ rõ hành vi sai của con. Hôm nay con chưa hoàn thành bài tập, mẹ không vui vì điều đó. Mẹ con mình cùng tìm giải pháp nhé. Cách nói này giúp con nhận ra lỗi sai để sửa đổi mà không làm tổn thương lòng tự trọng của con. Bước 3. Nuôi dưỡng năng lượng. Ái ngữ. Hãy học cách nói những lời ái ngữ, lời nói xuất phát từ lòng từ bi và sự thấu hiểu. Hãy nhớ lại những ngày đầu tiên con đến với cuộc đời này. Bạn chỉ cầu mong con khỏe mạnh, bình an, chứ đâu cần con phải hoàn hảo. Hãy dùng những lời động viên, khích lệ khi con nỗ lực và dùng sự nghiêm khắc ôn tồn khi con mắc lỗi. Lời nói ái ngữ của cha mẹ giống như dòng nước mát lành, tưới tẩm cho hạt giống tự tin và tử tế trong lòng con phát triển. Nếu trong quá khứ bạn đã vô tình nói những lời làm tổn thương con, gieo vào lòng con những chiếc đinh nhức nhối, thì ngay hôm nay hành trình tu tập của bạn chính là hành trình nhổ đinh và chữa lành. Kiếp này được làm cha mẹ, làm con cái của nhau là một mối nhân duyên vô cùng sâu dày. Đừng biến ngôi nhà thành nơi gieo rắc oán hận. Đừng biến lời nói thành vũ khí sát thương cốt nhục của mình. Hãy biến gia đình thành một ngôi chùa thanh tịnh, nơi mỗi lời nói phát ra đều là một bông hoa sen thơm ngát, che chở và nâng đỡ con bước đi vững chãi giữa cuộc đời. Chỉ khi cha mẹ biết tu tập, biết giữ gìn khẩu nghiệp, thì long mạch phước báu của gia đình mới được hanh thông, con cái mới có thể lớn lên trong sự thông tuệ, bình an và hạnh phúc đích thực. Nam mô Bổn Sư
Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu thương và đồng hành của quý vị trong những video tiếp theo. Một lần nữa, xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị luôn an vui, bình an và vạn sự như ý.